Bây giờ chúng ta sẽ xem được một vũ khí bí mật của quán bún đậu của bạn Khoa nha. Cái này để làm gì Khoa? Cái này là công thức bí mật bên em, bọt nhiều hơn. Bí mật mà em nói luôn rồi. Bí mật hồi lên clip rồi. Hết lên clip luôn rồi. Rồi, không còn nghe tiếng nói luôn. Từ đâu em lại lên cái ý tưởng này chị Khoa? Dạ. Thì thường là em thích ăn bún đậu mắm tôm, nhưng mà em thấy cái màu trắng của nó thì nó khá là nhạt nhẽo, nên em muốn tạo một cái gì đó cho riêng mình đó. Thì bây giờ đến công đoạn mình sẽ bỏ thịt vô, mình sẽ bỏ theo chiều thẳng đứng này. À, bỏ thẳng đứng. Dạ, Ơi, quay gì kỳ vậy? Quay phải đợi nó đứng lên ngay ngắn chỉnh tề mới quay chứ. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ra tới quận 7 ở phường Tân Kiển, tức là ở gần cầu Tân Thuận. Nếu mà ai mà đi mà từ Dương Bá Trạc qua cũng vẫn được. Ở địa chỉ là số 35 đường số 11 phường Tân Kiển quận 7. Chúng ta sẽ đi ăn bún đậu ở quán Xóm Đậu. Nhưng mà ngoài ra ở đây thì cũng có bán rất là nhiều thứ luôn, bò bía rồi ăn vặt gì nữa, thì mọi người có thể đến đây thích món gì mình thưởng thức món đó. Và bún đậu ngày hôm nay cũng sẽ có những chi tiết rất là thú vị, hấp dẫn để gửi đến cho cả nhà. Và có cái gì thì bây giờ mời cả nhà cùng xem tiếp. Đừng quên like, share cũng như là ấn vào nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi, giới thiệu với cả nhà, đây là bạn Khoa, là chủ quán Xóm Đậu. Ngày nay chúng ta sẽ ăn bún đậu mắm tôm. Và mọi người thường chúng ta xem cái clip thì Phú ăn bún đậu mắm tôm, nhưng mà ngày hôm nay chúng ta sẽ được xem các khâu chuẩn bị cái món bún đậu như thế nào. Và ở đây sẽ có một số điều lạ lạ, hấp dẫn để gửi đến cho cả nhà. Bây giờ chắc mình bắt đầu. Rồi, bây giờ cái bước đầu tiên là mình làm cái này là sao Khoa? Dạ, cái này là thịt chân giò anh. Thì cái nguồn gốc là nó là cái phần trước của heo, cái đùi heo là trước. Tại nếu mà mặt sau thì nó sẽ gân nhiều lắm. Thì mình mua cái này về xong mình sẽ lóc xương, xong em với mới dùng chỉ em bó lại, bó lại xong mình mới luộc lên, luộc xong rồi mình hầm cỡ 5 đến 6 tiếng. Thì lúc đó thịt nó mới chín. Rồi sau đó mình sẽ vớt ra, anh ướp đá lên để cho thịt nó nguội lại và săn lại, thì lúc đó mình cắt ra thì cái miếng thịt nó mới đẹp được. Dạ. Đây là những cái gia vị để mình trong luộc luôn hả? Dạ đúng anh, em sẽ luộc chung thịt bắp giò chung với là những gia vị này, để là thứ nhất là mình khử cái mùi hôi của thịt, với lại mình sẽ làm cho cái thịt nó hồng và nó đẹp. Dạ. Thì đây là nguyên liệu bí mật ở bên. Nguyên liệu bí mật. Dạ. Giấu. Sả, tỏi. Rồi, đầu tiên là sả, tỏi, tỏi tép nữa. Vừa có tỏi tép mà vừa có tỏi dụng nữa ha. Dạ đúng rồi. Hai thứ luôn. Cái sả em không có đập hả? Không có đập dập hả? Dạ không, cái này em có sả nhiều á nên mình sẽ không cần đập dập. Rồi bỏ gia vị đợi đến khi nào mình nước bắt đầu hơi sôi, nó có nổi bong bóng anh, thì mình sẽ bỏ thịt vô, lúc đó nó sẽ vừa. Rồi cái kia bỏ chót hả? Dạ đúng rồi. Ok, sôi rồi.
Rồi bây giờ đến công đoạn mình sẽ bỏ thịt vô, mình sẽ bỏ theo chiều thẳng đứng này. À, bỏ thẳng đứng. Dạ đúng rồi. Sao mình bỏ nằm? Dạ, để nằm thì sẽ có dạ, nó bị rớt. Nó cũng rớt. Rồi. Lát cũng phải vớt lên để điều chỉnh lại cho đứng. Dạ đúng rồi. Cái mình phải điều chỉnh cái đó lại. Còn nếu để nằm là cái mặt cái phần sẽ có một cái phần mà nó nằm ở dưới đáy á, nó sẽ bị khét, nó sẽ cái màu nó không có đều. À. Đều. Vậy là hầm 6 tiếng. Dạ. Đúng rồi, không, cái này mình phải đợi cho nó sôi lên. Khi mà sôi lên bắt đầu mình mới tắt lửa, mình đóng nắp lại là mình hầm trong cỡ 6 đến 7 tiếng. À, để nó sôi lên. Dạ. Khi nào em bỏ cái kia vô? Dạ bây giờ bỏ liền. À, giờ bỏ liền luôn. Vũ khí bí mật. Vũ khí bí mật giúp cho lúc mà mọi người xem không biết là mấy tiệm khác như thế nào, nhưng mà ý là cái lúc mà mình ăn bún đậu á thì cái thịt nó hồng hồng á. Vẫn cực ha. Vậy là hầm giờ đậy lại. Dạ, hầm đúng rồi. 6 tiếng. Dạ, bây giờ. Rồi cả nhà ơi, bây giờ là mình đã quay trở lại quán. Giờ lúc 3 giờ rưỡi, thịt đã chín. Bây giờ mình vớt ra rồi mình làm cái gì? Giờ bây giờ em vớt ra xong em sẽ ướp đá lên. Ướp đá. Dạ đúng rồi. Tại vì nếu mà thịt mình đang nóng anh thì là mình sẽ không có cắt được. Lúc mà mình cắt là nó sẽ bị bể thịt. Dạ. Em sẽ ướp đá để cho thịt nó săn lại. Để cắt ra nhìn nó sẽ ngon hơn. Rồi. Okay. Rồi, anh đổ đi. Mình ướp bao lâu? Mình ướp bao lâu nữa? Giờ mình ướp cỡ 5 đến 10 phút nè. 5 đến 10 phút. Dạ. Rồi mình là bán tới đâu mình mới lấy cái mình cắt đúng không? Dạ đúng rồi. Thì khách ăn thì mình sẽ cắt liền nó sẽ ngon hơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tới khâu gọi là chuẩn bị mắm tôm. Một cái đoạn hơi đầy mùi nha cả nhà. Giờ Khoa làm gì? Khoa cứ làm ha. Bây giờ mình làm bỏ mắm tôm trước hả? Dạ bây giờ em sẽ bỏ mắm tôm vô đây trước. Cái này là em mua ở đây hay sao? Dạ cái này là em nhập ở trên miền Bắc vậy á. Miền Bắc luôn. Dạ đúng rồi. Thấy chà đậm đặc quá. Dạ. Mọi người sẽ thấy công đoạn này nó sẽ khá là lạ nha. Đây một. Đã Phú cầm quay luôn đi bạn. Quay đi bạn ơi. Chà. Là mắm tôm nguyên chất luôn anh. Nguyên chất luôn ha. Đúng rồi. Thì nó có cái mùi đặc trưng nó rất là mạnh. Nên cái này là nếu mà mình để cho khách ăn không á thì là người ta sẽ nêm nó rất là, nó sẽ không có vừa miệng được. Khó nêm nữa đúng không? Rất là khó nêm. Bỏ tỏi vô nữa. Tỏi để làm gì Khoa? Dạ tỏi này thì để làm cho mắm tôm mình thơm, với lại nó khử bớt mùi của mắm tôm anh. Thì cái này là mình nêm cỡ 5 lít mắm tôm thì em sẽ bỏ là cỡ 200g đường. 200g đường. Cỡ 2 giá này. Tại như Khoa chia sẻ là mắm tôm này nguyên chất nó rất là mặn nha cả nhà. Thế nên là đã pha lên. Mà coi như là ở đâu hình như họ cũng đều phải pha lại đúng không? Dạ đúng rồi. Tại nếu mà không pha là nó không có, nó rất là mặn luôn. Cái này đặc thì em sẽ pha thêm một miếng rượu trắng. Cái này là để loãng. Dạ đúng rồi, cho nó loãng với lại để giảm mùi mắm tôm nữa. Họ sẽ bỏ lên. Rồi nãy em sẽ bỏ là nửa chai. Dạ. Dịu mùi lại. Chung em chỉ trộn lại thôi là xong rồi đúng không? Đâu có cần phải nấu, là mình đâu có bật phải làm nóng gì nữa đâu. Dạ đúng rồi, cái này em không cần nấu nữa. Tại vì là
có một cái công đoạn là em sẽ nấu thêm cái tóp mỡ anh. Thì là em sẽ bỏ cái dầu tóp mỡ nóng lúc mà serve cho khách đó, em sẽ bỏ dầu tóp mỡ nóng lên thì nó sẽ thơm cái mùi tóp mỡ. Bây giờ chúng ta sẽ xem được một vũ khí bí mật của quán bún đậu của bạn Khoa nha. Rồi, đó, đây 7 úp. Cái này để làm gì Khoa? Cái này là công thức bí mật bên em. Thì là mình sẽ bỏ 7 úp vô đây. Thì khi mà khách nêm đường với lại tắc anh thì nó sẽ tạo là bọt nhiều hơn, thì nó sẽ sủi bọt nhiều hơn. Bí mật mà em nói luôn rồi. Bí mật hồi lên clip rồi. Hết lên clip luôn rồi. Dạ không sao thì mình cứ chia Nói chung là giờ còn đồ bí mật nữa nhưng mà giấu nha cả nhà. Cái này chỉ là một phần nào đó về nổi cho cả nhà xem thôi. Đó, nó tên bọt. Nhưng mà nó có bị ngọt không? Dạ không, nó sẽ không bị ngọt thôi anh. Nó chỉ làm loãng thôi, tại vì 5 lít mắm tôm với lại bỏ thêm ít 7 gốc dĩa thì nó sẽ không có làm ảnh hưởng đến cái độ mặn của mắm tôm. Mắm tôm mà làm mặn. loãng Một chai chắc không đủ rồi, múc lên. Đây này, nó sẽ loãng thôi. Em múc đổ ra ngoài. Đổ nước bên anh. Đó. Chè đậu đen. Chè đậu đen xuyên nhuyễn. Ok. Đây mọi người thấy gì không? Đây là gì? Không, cũng không phải ăn tráng miệng luôn. Nói chung là để cho bạn Khoa làm gì thì bây giờ mọi người cứ xem và mọi người đoán xem cái này là cái gì nha. Rồi bây giờ cái này là em xay hết luôn hả Khoa? Dạ em sẽ xay hết luôn. Ok. Là lạ nha. Rồi, mình sẽ bật mí từ từ. Em làm mà cái này là bao nhiêu trái? Dạ cái này là cỡ 2 kg tầm 4-5 trái. 4-5 trái. Rồi, không còn nghe tiếng nói luôn. Nói chung đây là một nguyên liệu trong ngày hôm nay của cái món bún đậu này nha cả nhà ơi. Lượt hộp đúng không Khoa? Dạ đúng rồi, cái này là giai đoạn lượt hộp với lại lượt cái xác của thanh long á. Xác thanh long. Dạ. Mọi người đang có ai đang tưởng tượng thắc mắc là cái này bỏ vô mắm tôm hay không? Rồi sau 2-3 lần lượt, cái này là 2-3 lần lượt nữa nha. Hồi nãy cả nhà xem thì mình xem sơ một lần thôi thì đã lọc hết hột và cái xác của thanh long rồi. Bây giờ là mình đợi nó sôi hả con? Dạ đúng rồi. Cái này mình phải đợi nóng thì mình bỏ bún vô thì nó mới cuốn được, mới ép được cho nó cứng. Mật mí cả nhà rồi đó. Cái này là để gọi là sao ta dùng từ đúng là nhuộm hết á. Dạ. Lên màu cho sợi bún bằng thanh long. Từ đâu em lại lên cái ý tưởng này chị Khoa? Dạ thì thường là em thích ăn bún đậu mắm tôm, nhưng mà em thấy cái màu trắng của nó thì nó khá là nhạt nhẽo nên em muốn tạo một cái gì đó cho riêng mình đó. Với lại hồi cái đợt mà giải cứu thanh long á, nguồn thanh long thì nó không xuất khẩu ra ngoài được, nên em cũng một phần là mang ý nghĩa là mình kiểu giải cứu thanh long á, để giúp cho người là. Nhưng mà ngoài là cái em làm lên cái màu thanh long này, em có nghĩ cái màu khác nữa gì khác nào không? Dạ có, em cũng đang có dự tính là sẽ làm thêm màu gất anh, sẽ là màu vàng với lại màu lá dứa. Dạ thì cái đó đang dự tính thôi, mà từ từ mình sẽ phát triển thêm. Màu tự nhiên gì nó lên đẹp ha cả nhà. Màu từ thanh long. Rồi xong. Ồ, nước nó rút hết luôn hả? Dạ. Bún nó đều đẹp ha. Vẫn còn hạt, nhưng mà hạt thanh long thì cũng đâu ảnh hưởng như nhiều đâu cả nhà. Rồi, Khoa cứ làm đi hả? Em làm cái gì? Lót cái này lên. Bún là cái thực phẩm.
Thêm này vô thấy cũng cực quá ha. Dạ không sao, tại kiểu nhìn nó cũng đẹp, quan trọng là bây giờ thực khách người ta ăn là nhìn bằng mắt trước. Thì nhìn nó bắt mắt trước thì người ta sẽ thấy ngon hơn. Cái này phải cuốn chặt tay, tại nếu mà mình cuốn không kỹ á, là nó sẽ bị lúc mà rắc lên là cái cọng bún nó bị rã ra. Mình chích cái hơi để cho nó sát lại. Rồi này là xong cái lớp đầu tiên. Một lớp nữa. Dạ đúng rồi. Em cuốn tới cỡ 6-7 lớp lần. 6-7 lớp là coi như được 1/4 bún bán không? 6-7 lớp thì là mình một lần mình cắt ra một khoanh vậy nè, thì mình sẽ ra được 6-7 cục, là 1/4 luôn. Thì bây giờ là nói chung là rất là nhiều hàng quán, mỗi một ngày nói thiệt với cả nhà là có cả ngàn quán nó ra đời luôn á. Nhưng mà phải là để mà thu hút khách đó là ngoài cái dịch vụ tốt nè, rồi cái quảng cáo nè, rồi cái hình thức nữa, phải mọi thứ nó phải ăn sao với nhau để thuyết phục được thực khách đến mà ăn, không có dễ đâu. Đây lớp cuối nha cả nhà, nãy giờ là 6-7 lớp rồi đó, nó bự lên rồi đó. Mỗi lần cuốn vậy xong là lấy chọt lỗ. Mình phải dùng lực nhiều nữa, tại nếu mà không dùng lực mình phải gói hai cái đầu lại chứ không phải là lát mà mình cắt ra nó sẽ bị bể. Em tưởng đến lúc em xài cái kia mới dùng lực chứ. Cái cuộn đó. Dạ. Nó phải dùng lực của 2 cái luôn nè. Dạ rồi, xong. Dạ xong một cuốn. Đó, giờ bắt đầu cuốn nè. Thủ công. Đó. Giờ cắt đúng không? Dạ không, cái này mình không có cắt liền được. Cái này mình cuốn xong là mình phải để 4 đến 5 tiếng. 4 đến 5 tiếng. Dạ đúng rồi, thì bún ở trong khô thì nó mới dính lại được. Nếu bây giờ anh cắt liền nó sẽ bị bể. Là mình để bình thường hả? Hay mình phải để ngăn mát? Dạ, để bình thường, nhiệt độ thường để bình thường thì nó mới khô lại được. Mới là cắt thẳng luôn chứ đâu có tháo à. Thì em sẽ cắt thẳng với được, mình kéo nó ra là nó sẽ ra luôn. Ok. Ngon. Cái này cuốn hơi cực mà nó cũng bị một cái bất tiện là mình chỉ xài được trong ngày thôi. Một ngày. Dạ đúng rồi, tại này là xài bằng thanh long là nguyên liệu tự nhiên anh. Nên nếu mà qua ngày thì nó sẽ không còn ngon nữa. Rồi giới thiệu cả nhà thì Phú đã gọi menu rồi. Thì mình sẽ gọi một cái mạc đôi 2 người và một cái mạc 39.000 để mọi người hình dung. Trước mặt mọi người là bây giờ chúng ta làm cái mạc đôi. Mọi người lưu ý nha là trên menu là hiện nay là chưa có in cái bún màu thanh long này. Có thể mọi người sẽ không thấy trên menu thì mình cứ hỏi quán nha. Làm hồi sáng để đến bây giờ và bây giờ nó đã thành khói lại rồi nè. Rồi. Cái màu này lên máy nó hơi nó rực hơn là ở ngoài nha cả nhà. Ở ngoài thì cái màu nó dịu hơn tí. Rồi. Phần 100.000 2 người sẽ là 2 miếng tàu hũ. Dạ đúng rồi anh, 2 miếng tàu hũ. 2 miếng tàu hũ. Phần 39k là 1 miếng. Phần 8 miếng thải vô luôn.
xong mình sẽ bỏ vào chảo luôn. Rồi. Thì cả nhà ơi, hồi 100.000 thì sẽ có 2 loại bún nha. Là bún thanh long và bún màu trắng. Đây là quán chủ động luôn để cho mọi người ra có phần bất ngờ. Rồi cắt giò trong lúc chờ đậu hũ nha cả nhà ơi. Đấy, cái thịt này nó hơi hồng nhưng mà thật sự là nó hoàn toàn chín rồi. Dạ. Giờ nãy có cái công thức bí mật, cái nước bí mật đó, nó làm cái thịt mình mà hồng hơn. Sắc thịt dày quá ha. Dạ. Bán đúng nha, bán đúng nha. Rồi trong cái phần bún đậu thì thấy là cái này là nem chua rán đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi sụn. Dạ. Chả cớm. Dạ. Rồi anh thấy gì có chả ốc, chả cua gì nữa là cái này hả? Dạ, cái này là nem cua bể anh. Nem cái này, cua bể. dạ, cái nem cua bể này là do nhà em làm luôn. Là mẹ em gói. Thì ở trong đó là nó có thịt, có tôm, có cua nữa. Thì lát hồi mình chiên lên anh sẽ nghe rõ cái vị hải sản rất là rõ luôn. Cái này làm theo kiểu chả giò ở trong Nam mình ha. Dạ đúng rồi. Vậy là cái chả ốc, chả cua là không phải đúng không? Dạ không có. Là em đổi rồi hả? Dạ em đổi thành cái nem cua bể. Rồi. Dạ. Còn các nguyên liệu này là ở làm luôn hay sao? Dạ có 3 nguyên liệu này thì là em nhập từ trên Hà Nội xuống luôn. Đấy, Hà Nội luôn. Dạ đúng rồi. Thì trong cái giò sụn này nó có thịt với lại sụn rất là rõ. Với lại đặc biệt nhất là cái chả cớm xanh. Chả cớm xanh. Dạ thì em ăn ở nhiều chỗ á, em rút được nhiều kinh nghiệm. Thì em muốn lựa một cái loại chả cớm nào mà mình vừa cắn vô là mình sẽ nghe rõ nhất là cái mùi cớm của nó. Cớm thơm. Dạ. Rồi nó thử luôn. Đặc cớm quá ha. Đúng rồi anh. Ở trong rất là đặc cớm luôn. Cớm rất là nhiều luôn. Là anh vừa cắn xong mình sẽ nghe rõ nhất là cái vị cớm. Rồi tiếp theo luôn. Chả cớm. Nem cua bể theo kiểu chả giò. Giò sụn. Nem chua rán. Rồi xuống luôn. Hạ thủy. Lên. Mình đợi ráo dầu một xíu nha. Rồi cái này là bây giờ mình thắng tấp mỡ này là làm cái gì em? Dạ, em thắng tấp mỡ đem lấy cái dầu tấp mỡ à. Thì là khi mà khách ăn á, em sẽ bỏ dầu tấp mỡ dầu nóng vô cái mắm tôm. Dạ. Vậy là bình thường cả nhà bình thường đi ăn bún đậu mà trong cái chén mắm tôm có cái lớp dầu là cái lớp tấp mỡ này. Dạ, đúng rồi anh. Thì mình bỏ cái dầu đó vô á thì nó sẽ làm cho cái mắm tôm của mình thơm hơn. Với lại nhiều khi khách gấp đồ ăn á thì nó sẽ không có bị dính quá nhiều mà bị mặn. Dạ. Mà nó thơm cái mùi tấp mỡ nữa. Nó béo. Dạ. Rồi. Rồi. Ngày em thắng bao nhiêu? Dạ một ngày em thắng cỡ 1 ký. Dạ 1 ký mỡ. Thì cái này em thắng cho mọi người xem thôi chứ em trong em còn dạ. Ok. Rồi, dớt lên, chín rồi. Mình để đấu dầu hả? Dạ đúng rồi. Rồi, trời ơi. Chờ sáng giờ chỉ còn những giây phút cuối cùng này thôi cả nhà. Chuẩn bị được ăn rồi. Tàu hũ ở đây chiên nhìn to đã quá ha. Rồi, sắp ngập dĩa rồi đó. Rồi, thêm những cái này nữa nè. Giờ sụn. Nem cua bể. Thấy tôm kìa. Có nấm nữa, thấy có nấm nữa. Rồi xong, phần này 100.000 đúng không? Dạ đúng rồi anh, phần này là 100.000.
Ok, trước khi ăn thì chúng ta cùng nhìn tổng thể cái menu nha. Nói chung thì ngoài đây, ngoài bún đậu thì đây là những cái menu lẻ. Có gà, có phá lấu và nhiều món ăn vặt nữa. Những cái món như kim bắc, rồi bánh tráng nướng, rất là nhiều. Mọi người có thể gọi ở chung luôn của mấy bạn bán ở phía sau tới đây luôn đó nha. Rồi, đầu tiên giá cho một cái mẹt đơn 55.000 là có đầy đủ đồ ăn luôn một người. Còn cái mẹt mà để chúng ta ăn gọi là ăn lót dạ là 39.000 thì mình có gọi ra một phần, lát hồi chúng ta sẽ cùng xem nha. Thì ba cái món trên đây mới có cái bún thanh long nha cả nhà. Còn cái mẹt 39.000 sẽ vẫn xài bún trắng bình thường. Đồ ăn thêm 10, 20, 35.000, vú heo nướng chao, nước sấu 15.000, trà đá 2.000, khăn lạnh 2.000, FCB úp 12.000. Rồi, mình xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bún đậu mắm tôm thanh long. Đó, mình thấy phần 100.000 này cũng nhiều lắm á cả nhà. Quá nhiều đồ ăn luôn. Tàu hũ thì to, nem rán, rồi sụn, rồi 2 tới 2 miếng cơm xanh nữa. Đó, rồi đây là cái phần 39.000 nha. Một phần 39.000 chúng ta sẽ có 2 nguyên liệu, đó là đậu hũ và một cái nguyên liệu đó tùy mọi người mình thích ăn cái nào mình chọn. Thì nãy mình chọn là đậu hũ và giò. Phú nếm thử trước cái mắm tôm trước khi pha ha. Wow, mặn, nó mặn. Chưa có, bây giờ phải bỏ đường và tắt vào để cho chúng ta có thêm cái vị ngọt. Ok mấy bạn ăn cay nha. Ghê quá. Tính ra thì cũng sao ta, 6 tháng rồi mới ăn lại món bún đậu. Quậy. Nãy Phú nếm nói chung là cái mắm tôm thì nó vẫn là vị cái nguyên bản nha cả nhà, chứ nó không có bị cái ngọt của đúng như là cái cũng không có cái mùi tỏi, nó cũng không có bị nhiều, cũng không có bị ngọt. Nhưng phải thêm đường tắt rồi đó. Đúng rồi, phải nêm lại chứ. Ok. Đây, mình đang đắn đo lắm. Bún trắng mình loại qua bên nha. Mình đã từng ăn quen rồi, giờ mình để phần 39k riêng. Giờ mình ăn cái này thôi. Mình ăn không nha. Không có mùi nhiều thanh long. Nó không ảnh hưởng nhiều quá. Nó có một chút xíu vị ngọt, chua, chất chua của cái thanh long. Và một cái ít xíu những nhẹ của những cái hột thanh long. Ăn nó cũng tạo một cái vị lạ lạ đấy nha. Chấm mắm tôm ăn luôn. Cũng hợp. Ăn nó có thêm một chút xíu vị lạ so với bún trắng. Ok, đậu hũ. Miếng đậu hũ đảo à. Nãy Phú Yên chọn chiên giòn hơn. Nói chung là ăn cái này ở trong nó sẽ được, nó rất là đặc cái đậu nành ra đậu hũ. Sớm Phú nói là quận 7 thôi, nhưng mà tính ra nếu mà mọi người đi đường Dương Bá Trạc đâm qua đây thì cũng lẹ chứ không có lâu. Đó, nem rán nha, nem chua rán, giòn, chua thì là ít. Cái này thì mình đánh giá là ăn được thôi, tạm được. Dời sụn nha. Đây miếng dời sụn. Cái màu không có phải là dạng màu nhiều quá, màu rất là cũng tự nhiên cái nha. Thơm á, cái lá rau mùi này anh có vị một xíu giống xúc xích. Rồi miếng này là cơm xanh lè luôn. Thú thật với cả nhà là đi ăn bún đậu mắm tôm thì cái món này là cái món Phú hay loại ra. Sao vậy? Tại ăn không quen. Tại vì cái cơm nó ăn nó sao ta, nó bé thơm, nó làm cho mình bị ngán. Mình ăn không quen cái giả cơm. Ăn thì vẫn được lâu, ăn vẫn lâu thì buồn miệng thì cho nó vô trong cái phần menu luôn. Thơm, chả cơm ngon. Đây cái nem cua bể mọi người nhìn nha, thấy rõ tôm. Cái này là cái gì ta, chưa biết, như là bún có nấm nữa. Chấm nha.
Nhân đều. Nhưng mà cái bình thường chúng ta ăn cái nem cua bể á, cái phần người ta cuốn ở bên ngoài á, thì ăn với mắm tôm hợp, sợ mình ăn này ăn ngoài hàng nó lạ lạ. Cái kiểu chả giò của kiểu miền Nam mình đó, rồi chấm với mắm tôm rồi. Đó, thịt giò. Mình xớ thịt đã nha. Sọt sọt. Thịt mềm á. Thấy không? Bây giờ ăn chung từng cái luôn nha. Đúng là tàu hũ nè. Chấm luôn hả? Chấm chứ, bún đậu mắm tôm mà. Ổn không? Ổn. Nói chung á là cái phần ăn này tôi thấy là tức là vẫn có cái nó dạng ăn được, có cái ăn ngon. Nhưng tàu hũ là tôi thích nè, bự nè, bún ăn ok, giò ok. Cái nem rán thì đó, nem rán là mình chưa có đã miệng lắm. Nem cua bể nhiều nhân, đậm đà. Còn cái chả cớm này thì nó sẽ chả nó hơi ít, tại cái lượng cớm nó khá nhiều. Rồi một miếng đầy đủ luôn nha. Đó. Nha. Nem cua bể nè, nem chua rán nè, giò nè, tàu hũ nè. Hơi bị đầy ha. Vô luôn. Từ miếng nó bự lắm, xé ra. Rồi vô ăn kiểu mới lạ tí xíu nha. Đó. Phần ăn ok ha. Đó. Hết liền. Thịt chấm luôn. Mắm tôm đậm đà, không có nặng mùi mắm. Chút cọng lá để lên đây. Xong rồi cả nhà, những ai yêu thích món bún đậu mắm tôm ngày hôm nay cảm thấy như thế nào? Hãy để mình cảm nhận ở phía dưới bình luận nha. Và ở đây bún đậu sau khi ăn xong chúng ta sẽ được cho kẹo the chứ không phải là xuyên gum. Rồi thứ hai là vẫn có cho nước mắm và nước tương dành cho những ai không thuộc đạo mắm tôm như bạn Mèo. Mình thấy rồi. Tổng thể thì mình thấy là với cái cách mà sáng tạo của các bạn á, làm cho cái món ăn nó thêm phần bắt mắt và hấp dẫn, cũng lạ miệng nữa. Và cái giá tiền của món ăn này mình thấy nó rất là hợp lý cho một cái phần ăn, như là phần 100.000. Đồ ăn rất là nhiều. Bún thì nếu chúng ta không đủ chúng ta kêu thêm phần 10.000. Rồi mình đã trải nghiệm xong. Ai ở quận 7, gần quận 7 phường Tân Kiển 35 đường số 11 thì hãy ghé thử xóm đậu nha, xem có phù hợp khẩu vị của cả nhà không. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ăn ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Phía sau vẫn có nhiều quán ăn vặt để mọi người có thể lựa chọn nha. Xin chào và tạm biệt.